Chấp tay con nguyện Phật trời, cho tâm con sáng, một đời bình an. Giữa dòng đời ngược xuôi, lòng con đôi khi mỏi mệt. Bao lo toan, hơn thua, được mất khiến con lạc lối giữa những điều giản đơn nhất. Nhưng hôm nay, giữa phút giây tĩnh lặng, con xin được đặt xuống tất cả. Chấp tay con nguyện, không cầu giàu sang phú quý, chẳng mong vinh hoa quyền thế, chỉ mong tâm con mãi sáng như ánh đèn trong đêm tối, soi đường cho con đi giữa cuộc đời đầy biến động. Xin cho con đủ lòng bao dung để tha thứ, đủ kiên nhẫn để không vướng bận những sân si nhỏ nhặt. Xin cho con biết trân trọng những điều bình dị quanh mình, một mái nhà ấm áp, những người thân yêu luôn bên cạnh, một ngày mới bắt đầu với nụ cười an nhiên. Phật trời ơi, con chẳng cầu tránh khỏi sóng gió, chỉ mong giữa bão tố cuộc đời, lòng con vẫn đủ vững vàng, tâm con vẫn đủ thiện lương. Dẫu thế gian có đổi thay, con vẫn giữ được một tấm lòng thanh thản, một đời bình an.